quê hương mỗi người chỉ một, như là chỉ một mẹ thôi. Quê hương nếu ai không nhớ sẽ không lớn nổi thành người. Quê hương là con diều biết tuổi thơ, con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ êm đềm của nước Nga ven sông. Quê hương là câu tre
cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi, một ngày mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Bỗng một ngày trông căn nhà trông vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha tôi nhìn tôi dại khờ. Cha ơi, từng ngày mất cha, con dại khờ giống như trẻ thơ. Con dại khờ nhìn áng mây trôi, con gọi thầm chẳng thấy cha đâu. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Bỗng một ngày khăn tang sầu heo hắt. Khăn tang che dấu mặt người. Cha ơi, giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn tang. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha.
trăm năm suốt cuộc đời, mừng cha vẫn khỏe, vẫn tươi vui. Chỉ qua giờ phút cha lâm bệnh, cha đã mau chân biến cuộc đời. Con tưởng cha chưa đến mệnh nào, đời người xem tựa giấc chiêm bao. Cha ơi, cha đã không còn nữa, để lại cháu con phút nghẹn ngào. Nhớ cha nhớ lại những năm xưa, như tuổi thanh xuân mới độ nào. Cha dạy chúng con cùng con cháu, tưởng chừng năm tháng chả là bao. Nhớ lại trong cha bao kỷ niệm, lúc ngồi đọc sách giọng êm êm, lúc dương tờ báo nheo đôi mắt, lúc đợi trăng lên ở trước thềm. Còn đâu tâm sự nữa cha ơi, vĩnh biệt chúng con có mấy lời. Ngót 100 năm tình huyết thống, lòng đầy thương nhớ biết bao nguôi. Từ nay con biết tìm đâu thấy, chỉ thấy hương bay nến ảnh thờ. Kể hết sao đây lời thống thiết, chân thành con viết khóc trong thơ. Kể cả những cái hôm nay tự tay mình làm ra, những cái mai sau mỗi chúng ta để lại cho đời. Hoa tươi trái ngọt, cuộc sống ấm êm hạnh phúc hôm nay đều của cha ban cho con. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Cha của chúng con là một người dịu hiền và đôn hậu. Vóc dáng cha mới cao đẹp làm sao. Một chặng đường dài suốt 3/4 thế kỷ đã để lại cho con cháu những niềm tự hào cao như chính núi Thái Sơn và rộng dài như chính nước nguồn vậy. Ôi thiêng liêng quá, các con về bên cha, các cháu về bên ông, bày tỏ lòng kính trọng bằng tấm lòng thương nhớ và bằng chính những gì mà các con cháu sẵn có trong lòng. Cha ơi, cha có nhớ không, trong suốt chặng đường dài cha đã qua, chất chồng những vui buồn chăn trở. Cha vẫn thường nhắc chúng con trong những lời du chiều hè: có cơm có áo hôm nay, đừng quên gian khổ những ngày đã qua. Cuộc đời bão táp mưa xa, hai xương một nắng cha đà thấm sâu. Chúng con xin cảm ơn cha, cha đã chịu nhiều cay đắng để có ngày nay. Chúng con được cuộc sống ấm êm, được nhiều hạnh phúc. Cha ơi, chúng con đã khôn lớn và càng thấm thía hơn vì thấy cha tóc đã bạc, chân đã chậm. Cha ơi, chúng con chẳng quên đâu những ngày đông tháng giá, một nách cả đàn con cha vất vả tảo tần, góp gom từng hạt gạo ngọn rau để nuôi con khôn lớn. Cảm ơn cha, cha đã cho chúng con thật sự thành người. Mỗi năm một tuổi qua đi, mái đầu trắng tuyết bước đi lưng còng. Cha ơi, con tạc trong lòng, gian truân vất vả cha không xá gì. Cha ơi, cuộc đời cha hai vai gánh nặng gió sương và thời gian như đã cướp đi da thịt của cha. Phải chăng cả bao nỗi gian nan vất vả của đời cha đã được sâu lại kết thành chuỗi cường, để đến hôm nay chúng con được lần lại từng hạt mà mới thấy hết giá trị đích thực.
cha ơi, ngày nào tóc cha còn xanh, xanh như nhánh cỏ, như nhành hoa tươi, mà nay đã bạc tơ rồi, đôi mắt cha cười rạng rỡ lòng con. Trong khó khăn gian khổ của cuộc đời mình, cha đã từng dạy chúng con bao điều, tiếp thêm cho chúng con bao nguồn sức mạnh để vượt lên mọi vất vả của đời thường. Trái tim và khối óc của cha đã dành cho chúng con, để hôm nay khi nhìn lại, chúng con mới thấy thực sự đã mất đi một phần lớn của đời mình. Các cụ xưa thường bảo, cha sinh mẹ dưỡng, công lao dưỡng dục của cha không sao kể xiết. Hôm nay họp mặt ở đây, chúng con quỳ bên cha, muốn tỏ bày tấm lòng biết ơn vô hạn với cha đã cho chúng con hôm nay và mai sau. Tóc bạc đi cho tóc con cháu xanh, tóc bạc đi vì lo nghĩ cho các cháu các con ở bốn phương trời góc biển, cha vất vả trọn đời. Hiểu như thế, biết như vậy, và chúng con là con người, nên hôm nay quỳ bên cha, chúng con cầu mong sự tha thứ của cha cho những đứa con vì cuộc sống sinh nhai không được nâng đức cha khi cha đang ở độ tuổi thất thập cổ lai hy. Chúng con hứa với cha, với mái nhà này đây, khi không còn cha, chúng con sẽ gắng làm tất cả những ước nguyện của cha và không để người đời chê trách. Đời cha đã trải qua bao nhọc nhằn vất vả để nuôi dạy chúng con, những mong cuộc sống chúng con đẹp thêm như hoa thêm nụ. Vậy mà hôm nay đây, nhớ lại, xem lại bản thân mình, chúng con thấy còn nhiều điều sai sót. Việc nhớ đến công sinh thành để lo báo đáp, đấy là việc mà chúng con từng ngày từng giờ còn khiếm khuyết. Thật xót xa và ân hận cho mỗi người con chưa đến với cha kịp thời khi cha cần. Tấm lòng trời biển của cha hãy mở lòng nhân từ tha thứ cho chúng con những lỗi lầm kia cha nhé. Cha ơi, chúng con hứa với cha rằng chúng con sẽ sống xứng đáng là người con của cha, và cha sẽ là người cha bất tử của chúng con. Cuộc đời cha thấm gió sương, để mãi mãi đậm vị hương ngọt ngào. Công này ví tựa non cao, ơn này sánh tựa vì sao trên trời. Cha ơi, đất nước ta đang tiến vào hội nhập, cảnh thôn quê nhộn nhịp từng ngày, với ngô phần làng cũng lắm đổi thay. Hương xuân mới giang tay chào cuộc sống, ngắm hoa nở hoa tàn như giấc mộng. Trách càn khôn trỗng bốc vô tình, bóng cha già như chuối chín rung rinh, đang hoan hợp nỡ thình lình đổ mạnh. Tiết trời đông sương xa gió lạnh, gia đình ta muôn trạch sầu ưu. Con cháu thăm non thân quyến dập dìu, không ấm nổi mà giá rét cứa vào da thịt. Đời bừng sáng đua chen xuân Tết, mà hỗ sơn ủ uất mây vẩn. Cha vội vàng rời gót trần gian, một mình lặng lẽ thú miền núi trúc, để cháu con đớn đắng cùng cực, nỗi xót xa nhất mực nhớ thương. Vắng bóng cha hôm sớm trên giường,
trăng đầu ngõ sầu vương nhân ảnh. Gió ngoài sân côn cao chóng vánh, chim trên cành buông cánh trôi bay. Cháu con đau dạ héo mình gầy, dòng lệ thảm ướt đầy trong thương nhớ. Ai sinh ra mà không có bố, buổi chia ly nức nở lệ sầu. Đời cha vượt bao nỗi bể dâu, để xây đắp một bầu hạnh phúc. Sáu người con gái trai tâm đức, được thanh nhàn sáng bước tương lai. Có hôm nay phải giữ gìn lấy ngày mai, lời người dạy chẳng đơn sai trong dạ. Đức thanh cao gia đình hỷ xả, người dân gian xin nghĩa tử sum quần. Sách có chữ tìm nơi có đức gửi thân, thật tự hào trước nền nhân nghĩa. Tình cha trao sáng tầy biển cả, công đức vô ngần trải giữa thái sơn. Mẹ cha nâng nhẹ các đời con, mà đàn con chẳng nâng nổi một hồn cha yếu đuối. Cha ra đi để xót thương tiếc nuối, nỗi đau nào sánh nổi mất cha này. Nhìn quỷ thần cướp bố ở trong tay, mà bất lực nuốt đắng cay hờn tủi. Hạt tung cánh giữa mây trời gióng ruồi, cảnh thân bay thân đậu bùi ngùi. Bà con thân quyến những sụt sùi, đưa tiễn bố xa rời nhân thế. Phái ba, chi ba, họ vô thân đã có chức hương hồn của ông để thắp nén hương tưởng nhớ đến công linh hồn ông và chia buồn cùng toàn thể gia tăng. Để tưởng nhớ đến hương hồn ông, toàn bộ phái ba một phút mặc niệm bắt đầu. Cháu con khóe mắt tràn sũng lệ, nỗi bi ai chia sẻ cùng ai. Gieo ngậm ngùi thấm đẫm khôn phai, khách gần xa trong ngoài thăm viếng. Nhạc bát âm sao xuyến tim côi, tiễn cha đi trong giá rét cuộc đời. Hay vì mất cha lòng thời ớn lạnh, bóng hình xưa đã nhạt nhòa hư quạnh. Lòng chúng con thêm chạnh xót xa, nơi chín suối cha được gặp ông bà. Vui thám hiểm bình yên miền non nước, để tìm về an khang phúc lộc, ban cháu con sáng rực niềm tin. Cha tìm về vui thú cảnh tiên, chúc hồn siêu thoát nơi miền bồng đảo. Chốn hư vô dáng hình hư ảo, nỗi ngậm ngùi dạ héo gan bà. Vẫn biết rằng ly biệt thương đau, nhưng lá vàng xưa nay rơi về cội. Đời người ta ai được như mong đợi, hận càn khôn nghiệt ngã
trêu ngươi. Cảnh tang xương biển cực ngập ngùi, gây nên nỗi bi ai nức nở. Cha về chốn âm dương đóng mở, để tình nhà than thở sầu đắng. Gió xa mây nhẹ một cánh hồng, có thấu trăng nước mắt lưng tròng toàn thân quyến. Thôi một nhà từ đây lưu luyến, chúc hồn cha vui chốn thiên đài. Kính mời đoàn lễ của gia đình ông Bình, ông Ba cùng ông Căng, ông Hoài, bà Miên và ông Đức sẽ lễ về kính viếng thương hồn cổ và hồn. Mời gia đình công các bà cùng các bác các anh các chị vào trong nhà miền cổ lần cuối, xong ra bàn tang lễ xây nước xây chầu vui ơn tấm lòng. Sáng ngày mai tiễn đưa cụ Ngô Xuân Tham ra đồng. Xin kính mời gia đình công các bà cùng các bác các anh các chị ngày tới cùng đưa ra.
buồn sâu sắc cùng toàn thể tang quyến. Dương với cổ tú nghĩa tình không xa, hôm nay nhận được tin cổ tham trăm tuổi về già, giờ này gia đình cổ Tống ở Hải Dương đã sửa nghi lễ tới nhà đến thăm. Đoàn lễ của các em cùng các cháu gia đình chú Thuần dâng lễ vào kính viếng. Để đến kính viếng vong linh hồn anh. Bắt đầu. Sau là hạ ủ ở trên gia đình, với đồng cảm và tình nghĩa chân thành và nhà hai lời nội ngoại trang dưỡng kinh đường nào cả ơn. Cảm ơn kính viếng sư hồn. Sửa nghi lễ tới nhà ta chia phiền.
thế của các em cùng các cháu là em của bài Nhu có hoa lễ vàng. Bác ơi, cháu của bà Nhu đang đứng trước án thờ, nỗi đau, nỗi xót đến bao giờ mới quên. Tuần lễ của gia đình bà Thắc có hai đứa vào kính thánh và chia buồn cùng toàn thể các quyến. Thank you.
nào bằng nỗi đau con mất bố. Còn buồn gì hơn khi vợ phải xa chồng. Giờ đây ngày đầu xuân vừa về chốn non vòng, để cho con có thật đau lòng xót thương cuộc đời cùng các con. Đây là lễ tiếng của gia đình cụ Toàn được. Đây là tấm lễ của gia đình bà Linh được tin sắm lễ trước ăn thờ chưa nay, sau lại đánh bớt nỗi đau lầy với nhà ta. Cùng cây, cùng cội, cùng trời, cùng gốc, cùng rễ, cùng nghề ruột thân, những ngày dỗ Tết hàng năm. Gia đình đang nức ấm êm, làm ngả đâu ông trời này cụ đi. Tiếp theo xin mời. Hôm nay kẻ tính dần vang, cụ đi đâu để cho lời ngoài thật. Thật là đầy nghĩa đầy ân, gia đình tan quyến muôn phần. Hôm nay thật đầy nghĩa đầy ân, xa xôi sắm lễ về viếng thăm chia sầu. Đứng đây khăn trắng đội đầu, khăn báo như trời thì nợ sầu bấy nhiêu thương. Ông quý cùng con cháu vòng qua lên cứu, để biến hương hồn ông tham lần cuối cùng, rồi trở lại bàn tăng lễ của gia đình xây chầu xuân. Con hoa lễ dâng về kính viếng hương hồn từ ngô xuân thiên và chư buồn của toàn thể tăng quyến. Ông trời hé khách vui lên cảnh này, để lời tộc họ vui xuân sắm lễ về đây, thắp nhang tưởng niệm nhớ ngày cụ đi. Thật là tình cảm tràn trề, gia đình con cháu chẳng hề quên ơn. Cho phép chúng tôi được thay mặt cháu con mà... và động viên cả nhà với tấm lòng tình nghĩa thật thiết tha. Mời nhà chúng tôi thay lời con cháu thật là cảm ơn. Đây là lễ cưới của gia đình ông Phạm Văn Nhường, được tin sắm lễ từ quốc. Gia đình bà Thắng, bà Kiệm
áo giả tinh được tin sáng lễ cúng. Lạc Dương được tin ông Dương sắm lễ cũng về viếng thương chia sầu, về đây lại quả tươi trầu để cùng sát. Đoàn thế giới tiếp theo xin kính mời gia đình bà ngoại, gia đình bác Phan dâng lễ vật. Gia đình bà ngoại cùng với bác Phan được tin sáng lễ cũng tới nhà kiến ông Tham, thật là tình, thật là tình cảm vô cùng. Được tin bà trong buổi tang lễ hôm nay, ta cũng xin được tỏ bày lời cảm ơn của quyền. Được tin sáng lễ mà lỗi hiền thương ta chiều nay lại bà vượt nối cầu nhân duyên, ơn nhà bức lộc của tổ tiên, để cho nhân lần đôi lứa đập ấm êm mặt lòng, lần minh nhân nghĩa vợ chồng, để cụ Tham với cụ Lược lặng lòng thông gia. Cụ Tham nay trở về già, để gia đình cụ Lược cùng anh em con cháu cả nhà về đây, thật ra tình cảm tràn đầy, ta cũng xin được tỏ bày lời cảm ơn. Cùng mẹ chồng tổ trời tiên để tin buồn non báo khắp miền thôn quê. Ngày đầu xuân bao công việc buồn về, cùng mẹ cụ tí cùng ông sáng sáng lễ cũ tiểu tề về phía trong. Sau khi thắp hương xong, xin mời gia đình cụ bà cụ tí cùng với gia đình ông sáng ra xây chầu xây nước và ở lại thật lâu để chia buồn. Đoàn lễ viếng vì cây mà dây quấn vẫn cành, bà phòng với bà ảnh lại là nghĩa tình thân gia. Được tin đúng là nhớ công chọn bạc mà chơi, anh em đã hứa một lời với nhau, giữ việc vui cho đến việc sầu, việc vui thì cùng hưởng, còn việc sầu cùng sang. Đoàn lễ viếng tiếp theo xin mời viếng thăm về đây nghĩa tử có một lần, gia đình tang quyên muôn phần cảm ơn. Tin buồn của các con của trẻ dâng lễ vào kinh hiến và chi
thành sổ tăng, các con cụ thể cũng sang để chia buồn, để tin, để cảm ơn. Thật là trang chứa tình thương với cháu trai của cụ, bè bạn cùng học một trường với nhau, cho nên nghĩa là tình sâu được tin cú sắm lễ tới chia sầu hôm nay. Thật là tình nghĩa. Em ơi, anh mà nước mắt dãi dầu, gọi em, gọi anh ở nơi đâu bây giờ? Để cái nhà đang đứng trước án thờ, lỗi đau, lỗi xót, đến bao giờ mới quên? Thắp nhang cầu với thánh hiền. Hôm nào nghe tin anh yếu mẹ chúng em vào thăm chơi, cứ mong anh qua bệnh về thọ em dòng lệ cứ tái tê. Em ơi gọi anh có trở về hay không? Đứng đây mà nước mắt dòng dòng, anh tham ơi anh ở Lâm Đồng anh có hay? Cháu ông dâng lễ vào làm lễ viếng và chia buồn cùng toàn thể về đây trong buổi tang lễ chiều nay. Tang quyến xin được tỏ bày lời cảm ơn. Lời cảm thông lần lễ tiếp theo xin mời gia đình ông Như ở thôn Quảng Cầu dâng lễ vào kính viếng và chia buồn của... chiều nay kèm với rèn vang cổ đi để lại gia đình ông Như cũng tới chia thương cảm hiền và đến với cổ quy tiên sau là an ủi động viên gia đình. Về đây là vì nghĩa, vì tình, tán tướng xin được chân thành. Năm xưa chung một chiến hào với nhau, từ sầu chiều nay, thật là tình nghĩa tràn đầy, tán tướng xin được tỏ bày lời cảm ơn. Về gần nếu có bè bạn với mát con hoa nó dâng về kính viếng sẽ chia buồn. Vì cây mà dây quấn trái lúc của cụ là nửa tịch bản thân, được tin cụ xa lánh cõi trần, bạn bè với trai bác cũng về đây cánh bước một thần thương đau. Thật là nghĩa là tình sâu. Đoàn lễ tiếp theo xin mời gia đình bà Lương dâng lễ vào kính viếng hương hồn. Vì tình
đây là tấm lễ của ông Thanh về chia buồn xa xôi cách trở dặm trường, được tín sắm lễ cũng trên đường về viếng thăm nghĩa tử, duy có một lần ta cũng xin được muôn phần cảm ơn. Và lễ viếng tiếp theo xin mời cùng với anh nhà chiều nay được tin thắm lễ cũng phải đến đến nỗi sầu. Xa xôi ở tận thần thành với giang quyến cổ là nghĩa tình thông gia chiều nay. Trong buổi tang lễ hôm nay, hương cầu nghi lễ chân thành, đây là tấm lễ của cháu Pháp Thuật và anh Tiệp Tiểu Linh thật là. Thời chỉ màu để cho bà Nguyệt khéo nối cầu nhân duyên nhà đức lộc của tổ tiên, để cho hai con sao lộ ấm êm vợ chồng, hai con sao lộ lên nghĩa vợ chồng, để ra quyến cổ tài với cổ lặng lòng thông gia. Hôm nay nhận được tin cổ tham trăm tuổi về già, chiều nay gia đình cổ tài đã sửa nghi lễ tới nhà viếng thăm chân thành cảm ơn. Thật là đầy nghĩa đầy ân đối với các bạn của anh Mát nghĩa tình bạn thân, không cảm ơn. Thank you.
gia đình, ông Lực, ông Thiệt, ông Bôn được tin, ta cũng xin được tỏ bày lời cảm ơn. Hoa lễ vào kính viếng hương hồn cụ Ngô Xuân Thanh và chia buồn cùng toàn thể tăng quyến. Hương hồn cụ Ngô Xuân Thanh, thưa toàn thể tăng quyến, được tin cụ 250 về theo tiên tổ, đoàn đại biểu chúng tôi đại diện cho đảng, chính quyền và toàn thể nhân dân Vương Quốc Phần có vòng hoa tươi, có lén hương thơm đến kính viếng hương hồn cụ và chia buồn cùng toàn thể tăng quyến, lên thắp toàn nhang những việc. Tất cả chú ý, nước phút bằng ngạc bắt đầu. Gia đình ông Cát bà Trúc cùng với bà Lan được tin sẵn lễ từ cầm giàn về đây. Trong buổi tang lễ chiều nay, tang gia đình ông Hà, ông Bình với ông Thanh tình cảm nghĩa tình thiết tha, được tin ông nay đã đi xa. Đây là tấm lễ của gia đình con cháu của cha chiều nay sẵn lễ về đến thăm chia sầu đúng đêm mà nước mắt dãi dầu của thang ơi cùng hương cong nghi lễ. Dây quấn tấn cành với xa quyến cổ khẳng ở đảo sử với cổ cột nghĩa tình thông gia. Hôm nay nhận được tin cổ thăm trăm tuổi về già, chiều nay gia đình cổ khẳng đã sửa nghi lễ tới nhà viếng thăm. Về đây nghĩa tử duy có một lần. Đoàn nhạc thay lời được bà sinh đã sửa nghi lễ tới tăng gia chia sầu. Thật là đầy nghĩa đầy ân đối với các bạn của con dâu nổ của cổ nghĩa tình bạn thân. Hôm nay nhận được tin cổ xa mãi có
một trường bạn bè đội ngoại tăng quyến xin chân thành tỏ ơn. Đoàn lễ tiếp theo xin các cháu lên nghĩa tiếp chàng để cho gia quyến cổ cứu ở thôn Bùi với cổ khổn bằng hàng thông gia. Hôm nay nhận được tin cổ thăm trăm tuổi về già, chiều nay gia đình cổ cứu đã sửa nghi lễ tới nhà. Xin chọn nhạc thay lời nội ngoại tang quyến xin chân thành cảm ơn. Thắp hương quý viếng. Chúng tôi có trẻ trang đến để trước đến
viếng vong linh hồn phụ cho cả chư buồn cùng toàn thể gia tăng để tiến lên phụ chúc thần niệm bắt đầu. Mong được lượng thứ đoàn lấy thứ tiếp theo xin kính mời dân vị. Chiều nay trong cảnh sử tang gia đình ông Việt bà Vinh cùng các con sắm lễ cúng xa để chia buồn để thấy tình nghĩa thật sắc son nội ngoại tang tiến xin cảm ơn vô cùng. Cùng với con trai sao năm xưa cùng học một trường cùng nhau đèn sách văn chương luyện rèn học nhau xong tốt nghiệp ra trường thế là mỗi người mỗi nẻo mỗi phương xa gần hôm nay thật đầy nghĩa đầy ân được tin cả lớp lại quây quần về viếng thăm nghĩa tử duy có một lần ta. Rồi để bà Việt nối cầu nhân duyên ân nhà đức lộc của tổ tiên để cho nữ giáp được ấm đến mạng đồng giáp nữ thì nên nghĩa vợ chồng để cho cụ hai với cụ tham tình nghĩa lạnh lòng thông giao à, gia đình cụ hai cử con cháu tới nhà ta để chia buồn thật là tình cảm. Đây là tấm lễ của gia đình cụ Trân chiều nay sắm lễ về viếng thăm chia buồn về đi tình cảm thật sắc son tang quý xin được. Gia đình bà Hải ông Quang được tin mà tình cảm muôn vàn thiết tha chiều nay lại quả hương hoa sắm lễ rồi cả ông cùng với chiều nay cho cảnh sát trong mỗi khi chú vui đà chú cháu khi vui trên rượu quốc thương cò lê tiếng vòng và thức thang cơm cháu áo thì hạ quần còn đi thì thay căn bệnh của cha tống được khỏi dân thì hạ dần mà để cho mỗi khi công kiêng việc nọ cha con được quy hạ quần với nhau ô giờ qua đây đúng là đây đúng là đây chú học chú đây tôi mới 9 giờ tôi mới đi mà bắt đầu từ đây nhá bắt đầu từ đây nè ê ê đây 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 trước bắt đầu từ đây đấy quay hiện cho nó rồi rồi quay hết chiếu lên mía tôi thương
không hồn cụ thức toàn thể gia tăng đến nhà cụ đã đi xa mãi mãi không bao giờ trở lại với quê hương, với con cháu nội ngoại trong gia đình thân thiết. Trước lúc cụ đi xa, các con của cụ có viết lên bức thư, đây cũng là nói lên cả một quãng đời 74 mùa xuân cuộc sống ở trên đời đùm bọc nuôi các con, ngay các con có được hôn lớn trưởng thành. Trước giờ phút chia ly vĩnh biệt đau thương này, các con của cụ có đôi lời thở than thể hiện bằng bức chữ sau đây, anh em trong đoàn nhạc được rất trình bày. Đầu xuân năm Canh Dần 2010, tháng đôi đường khó nhọc cô lao đầy ấp đạo hiếu sinh phúc đáp trường tròn trông lên đình hổ mây buồn gốc xuân đỏ xuống tâm hồn xót xa. Đời đón Tết thăng hoa đổi mới hạnh càn khôn gây nỗi tội hời hạt về sông ruồi nước non bảy tư xuân cả hồ sơn mệt ta âm hùng. Xe mây chở bóng tùng xa khuất dứt dây tình gieo rắc vì ai nhớ ngày tuổi chúc duyên mai mẹ cha gần bó hai vai nghĩa tình. Đời chìm nổi tháng năm từng trải cuộc mưu sinh nhất lại chân chuyên đơm hoa đơm lên hoa trái tươi hiền nhọc nhằn vẫn khắp sang lèn ra thưa con. Ba cài trắng âm lòng mà tâm phúc minh tam thuyền quyên thắm đức công dung trai nuôi
sớm tối tốt lòng, một nhà hoan hợp mà sống trong ngọt ta bùi. Phương trời nghe cách biệt, xóm làng sầu lão nuột tư giang, người đi như một giấc mơ, bồi ngồi thân quyền tạo ra tàn ái. Cha ơi, ai cơm nước nâng chân sửa vôi, ai thuốc cam sớm tối chuyện cho con đâu. Cha những trăm non còn đâu phụ tử từng sự già hà nơi âu hiền. Sống mãi tình thành cốt ngục là niềm tin họ mặc thân bằng. Hỡi ôi xin tự đôi đàng vân xa ngỡ giang xuân đường về tây. Toàn gia quyến chắp tay vui lại già rồi bởi lệ chảy khôn nguôi. Người theo cõi Phật xa xôi ruột đau chín khúc tim tôi là anh hùng. Hỡi ôi thương quý thay, toàn gia cúi lạy cô tử Trường Nam Ngô Xuân Giao. Sau đây là bức chứng của các cháu cũng có đôi lời than thở với ông trước lúc ông đi xa. Anh em trong đoàn nhạc xin được trình bày bức chứng mà các cháu đã viết nên trong cả một quãng đời quá khứ và hiện tại. Ông đã nhiều năm vun đắp cho các cháu lên người. Năm Canh Dần 2010 mùa xuân, Tết
canh ấy dành muôn hoa đang tươi thắm, gia đình ta bỗng khổ trắng màu tan. Ông giã tờ vĩnh biệt chốn trần gian, trong nội ngoại xung bên ông thọ thức. Ơi ông ơi, vẫn mừng thầm được ngày ông mộng mực đang cùng mà bà hai nhà phúc siết là bao. Mời cháu con ông chăm chút ngọt ngào ngày trong tín nghĩa giữ thanh cao bình nhà được nội ngoại người thân người quý cùng bạn bè thường chi kỷ chi âm. Mới hôm nào mà ông vẫn gắng bước chân no nâng cấp minh xong bỏ thành tỏ phụ